Bất ngờ với tên gọi của những cây cầu trên khắp mọi miền Việt Nam, tự nhiên lố ngang. Đi đường và gặp những địa danh rất ư là khó hiểu, bạn có từng như vậy không? Hàng loạt cây cầu có tên sau đây đã khiến cộng đồng mạng phải sốc nặng. Cầu Nín Thở, đi qua thì không được thở hay gì. Cầu Suối Vàng, rồi ai dám đi đây. Cầu Mồng Tơi, chắc thích ăn rau lắm nhở. Cầu Trời Đánh. Còn có cả cầu Vô Tình, hay là cầu Cách Ly. Cầu Rất Yêu. Cầu Láo. Cầu Hồi Xuân. Cầu Ba Chùm. Thậm chí có cả cầu Lạc Quần. Rồi cầu Bánh Rán hay cầu Ma Ham nữa. Cầu Rượu. Cầu Ông Táo. Cầu Xẻo Chuối. Cầu Mèo. Bên dưới phần bình luận, có rất nhiều người đã chia sẻ những cây cầu độc lạ mà họ từng gặp. Ví dụ như cầu Xẻo, hơi khó nói nhờ. Hay là cầu Kéo Háng. Thậm chí có cả cầu Đập Đá nữa cơ. Bạn còn biết những tên cầu độc lạ nào nữa không? Chia sẻ cùng Tám TV cũng như tiếp tục đồng hành cùng kênh để cập nhật những tin tức thú vị mỗi ngày.